Ôm miễn phí. Trải qua bao nhiêu đổ vỡ và thất bại thì ai cũng cần đến một cái ôm. Hôm ấy, sau khi chia tay với bạn gái, tôi lủi thủi đi về nhà với tâm trạng nặng trĩu. Trong lúc đang đi, tôi có nhìn thấy một chiếc ghế đá. Không kìm nén được nên tôi đã ngồi xuống. Sau khi ngồi xuống được một lúc thì tôi mới nhận ra xung quanh khá là vắng vẻ. Bỗng nhiên, có một tiếng động phát ra khiến tôi đảo mắt về phía ấy. Trước mắt tôi khoảng 2 mét là một người đàn ông kỳ lạ. Ông ta đeo một chiếc mặt nạ và trên tay đang cầm một cái bảng. Trên đó chỉ ghi có một câu: ôm miễn phí. Tôi sau khi đọc xong đã quyết định ôm lấy người đàn ông ấy. Tôi đã khóc rất nhiều và sau khi khóc xong thì tôi vội trấn tĩnh lại bản thân. Được người khác lắng nghe những gì mình nói là một điều đặc biệt đã chữa lành tôi. Tôi vội cảm ơn người đàn ông ấy và đi về nhà. Sáng mai, tôi lại đến chỗ ấy để xem. Tôi phát hiện ra xác của một người đàn ông béo đang nằm cạnh chỗ đứng của người đàn ông hôm qua. Ông ta bị nhét đầy giấy trong mồm. Có một tờ giấy bị lăn đến chỗ tôi. Tôi cầm nó và mở ra. Bên trong có ghi dòng chữ ôm miễn phí. Mọt gạo. Phòng tôi thứ gì ba mẹ cũng chất vô được. Chuyện này xảy ra không lâu khi ba mẹ tôi cất một bao gạo được gửi từ quê về trong phòng tôi. Từ lúc đó trở đi, trên người tôi luôn nổi những vết ban đỏ. Nó làm tôi bị ngứa và người tôi gần như sưng phù lên. Tôi đã nhiều lần kiểm tra giường mình xem có rệp hay không, nhưng lúc nào cũng chẳng thấy gì. Một ngày nọ, trong lúc ngủ, tôi có nghe thấy tiếng lạch cạch như ai đó đang cắn hạt dưa trong phòng mình. Tôi bật đèn nhìn xuống đất thì thấy rất nhiều con mọt đang chui từ bao gạo ra. Nó ngước đôi mắt đỏ chót lên nhìn tôi. Cây độc. Lão hàng xóm gần nhà tôi rất lập dị. Tôi nhiều lần đã thấy ông ta cầm con mắt và cho vào miệng nhai ngấu nghiến. Nó làm tôi cảm thấy buồn nôn. Có lần, tôi lén đến nhà ông ta thì tôi thấy vườn nhà ông ta có rất nhiều bàn tay, giống như xác chết nằm rải rác khắp nơi. Tôi sợ quá nên đã tái mặt đi và bỏ chạy. Vài ngày sau, tôi còn phát hiện ông ta nấu cánh tay ấy lên rồi ăn. Chuyện này tôi không thể chịu được, nên đã nói với bố mẹ tôi rằng người hàng xóm gần nhà mình là kẻ ăn thịt người, nhưng bố mẹ lại không tin tôi. Một ngày nọ, trong lúc tôi đang theo dõi ông ta thì bị phát hiện. Ông ta ngay lập tức trừng mắt nhìn tôi trông rất đáng sợ, rồi mới lấy một cái não bên cạnh mình và đưa lên miệng cắn. Ông ta vừa ăn vừa nhìn tôi trừng trừng. Tôi vội sợ quá nên đã bỏ vô nhà. Từ những ngày sau, ông ta luôn ngước đôi mắt nhìn tôi và cười rất ghê rợn. Điều quan trọng là chẳng có người lớn nào chịu tin tôi. Mọi chuyện dần trở nên bất lực, và cho đến tận sau này khi tôi lớn lên, mọi chuyện mới vỡ lẽ.